chúng tôi quân nhân trong quân đội nhân dân Việt Nam lấy danh dự người chiến sĩ cách mạng xin thề trên lá cờ vinh quang của tổ quốc một hy sinh tất cả vì tổ quốc Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam phấn đấu thực hiện một nước Việt Nam hòa bình độc lập và xã hội chủ nghĩa góp phần tích cực vào cuộc đấu tranh của nhân dân thế giới vì hòa bình độc lập dân tộc dân chủ và chủ nghĩa xã hội. Chắc tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.